trong nắng mới. Hoa mai đào khoe sắc hương xuân tràn ngây ngất, ta nghe trong lòng rộn ràng rất vui. Xuân cho mùa xanh lá con tình bình yên quá, vui sang người về quê đón Tết. Ngân vang hàng câu chúc cho gia đình sung túc, hân hoan chào mùa xuân mới xa. Xuân đang về trên núi cho tâm hồn phơi phới, vòng gió hôn ca bao điệu nhạc xuân vui. Ô kìa mùa xuân đơm hoa nụ cây trái, nắng chiếu lấp lánh trên cành bao. Nhà nhà hạnh phúc đón xuân vừa sang, đón thêm bao điều bình an. Chúc nhau không phiền lo, gia đình luôn ấm no. Chúc nhau nhiều điều may, trái tim yêu thật nồng say. Vui xuân vầy đón Tết này, mùa xuân về mang bình an qua đây. Người người cùng đón Tết xuân về đây, nắng xuân tô hồng trời mây. Pháo hoa reo mừng xuân, quây quần bên bánh chưng. Hát khúc ca mừng xuân, trái tim thêm mừng rộn vui. Hãy yêu người, cất tiếng cười. Mùa xuân tràn tan về đây tươi mới.